Năm 2016 là năm đầu thực hiện nghị quyết đại hội Đảng lần thứ 12, nghị quyết đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020, năm thứ 2 thực hiện nghị quyết đại hội 11 Đảng bộ huyện, nhiệm kỳ 2015-2020, năm diễn ra bầu cử Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp. Tuy còn nhiều khó khăn, nhưng với nhiều phong trào thi đua đã được phát động, tạo động lực mạnh mẽ. Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện đã nỗ lực ra sức thi đua phấn đấu đạt và vượt các mục tiêu, nhiệm vụ, chỉ tiêu chủ yếu, góp phần phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội và an ninh quốc phòng trên địa bàn huyện. Trên lĩnh vực kinh tế, năm 2016, mặc dù còn nhiều khó khăn do giá cả vật tư, nguyên liệu tăng, các đơn vị sản xuất kinh doanh gặp khó khăn về vốn và thị trường tiêu thụ sản phẩm. Tuy nhiên, với nhiều biện pháp tháo gỡ khó khăn được thực hiện và việc giảm lãi suất của các ngân hàng giúp hoạt động sản xuất kinh doanh dần được cải thiện. Nhờ vậy, kinh tế huyện tiếp tục tăng trưởng khá, tổng giá trị sản xuất toàn ngành đạt 104,54% kế hoạch năm, tăng 22,5% so cùng kỳ. Trong năm qua, có gần 400 doanh nghiệp về đầu tư, nâng tổng số doanh nghiệp trên địa bàn huyện lên gần 2.750 doanh nghiệp. Đã có 2 lần lãnh đạo huyện tổ chức gặp gỡ đối thoại, kết nối ngân hàng giải ngân vốn ưu đãi, với tổng số tiền lên tới gần 800 tỷ đồng. Kết quả sản xuất công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp đạt 102,64% kế hoạch năm, tăng 19,22% so cùng kỳ. Hoạt động thương mại dịch vụ trên địa bàn bảo đảm có lượng hàng hóa phong phú, dồi dào, góp phần ổn định đời sống nhân dân. Công tác quản lý thị trường được tăng cường, kịp thời ngăn chặn các hành vi buôn bán hàng gian, hàng giả, hàng kém chất lượng và phối hợp bán hàng lưu động. Tổ chức hội chợ được tăng cường trong năm 2016, nhất là trong tháng khuyến mại, cung cấp nhóm hàng thiết yếu với giá cả được bình ổn. Thương mại dịch vụ đạt 104,64% kế hoạch năm, tăng 28,99% so cùng kỳ. Doanh số bán hàng đạt trên 29.992 tỷ đồng, đạt 108,25% kế hoạch năm, tăng 29,59% so cùng kỳ. Nông nghiệp huyện tăng trưởng mạnh theo hướng nông nghiệp đô thị kỹ thuật cao. Với bản chất cần cù lao động sáng tạo, nông dân cũng mạnh dạn chuyển đổi cây trồng vật nuôi theo hướng phát triển các loại cây con có giá trị và hiệu quả kinh tế cao. Việc hỗ trợ gần 3.600 hộ thực hiện chương trình hỗ trợ lãi vay trong sản xuất nông nghiệp với số tiền lên đến 1.100 tỷ đồng. Nông dân chủ động ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật, công nghệ cao, đầu tư máy móc thiết bị và công nghệ mới vào sản xuất, đã nâng cao chất lượng sản phẩm, tăng tính cạnh tranh. Năm nay đã hình thành các chuỗi liên kết sản xuất giữa người nông dân giữa doanh nghiệp, đó là cung cấp những sản phẩm dịch vụ đầu vào, phối hợp với nông dân và bao tiêu sản phẩm dịch vụ đầu ra. Nhiều chuỗi sản xuất rau an toàn, chăn nuôi bò sữa. Từ đó, huyện đã xây dựng được nhiều mô hình sản xuất chăn nuôi có hiệu quả kinh tế cao, nhiều mô hình trồng hoa lan, trồng rau an toàn. Giá trị sản xuất nông nghiệp đạt 100,61% kế hoạch năm, tăng 5,87% so với cùng kỳ. Thực hiện nghị quyết số 23 NQ/HU của huyện Quỹ về cung cấp nước sạch trên địa bàn huyện Củ Chi giai đoạn 2015-2020, huyện đã tập trung thực hiện các giải pháp đã đề ra. Sau hơn 1 năm triển khai khẩn trương, đến nay đã có hơn 1.300 km đường ống dẫn nước sạch với gần 54.000 đồng hồ nước được lắp đặt trên địa bàn 15 xã thị trấn. 12 trạm cấp nước được nâng cấp phục vụ 11.000 hộ dân. 486 bồn chứa nước tập trung đã được hoàn chỉnh, nâng tỷ lệ người dân được tiếp cận nước sạch từ 3% lên 100%. Công tác quy hoạch cũng được huyện quan tâm, tập trung triển khai thực hiện đạt kết quả tích cực, rà soát đánh giá quá trình thực hiện các đồ án quy hoạch được duyệt để kịp thời điều chỉnh phù hợp với tình hình phát triển kinh tế xã hội của huyện. Với sự chỉ đạo của huyện Quỹ, Ủy ban nhân dân huyện đã đề xuất xóa bỏ 3 khu công nghiệp trên 10 năm chưa thực hiện và quy hoạch cây xanh không hợp lý trong khu dân cư hiện hữu. Đến nay đã được chấp thuận xóa bỏ 3 cụm khu công nghiệp là Bào Đinh, Diền Trường và khu Quá Dược. Đặc biệt là điều chỉnh hợp lý 55 điểm dân cư.
Quản lý nhà nước trên lĩnh vực đất đai xây dựng được tăng cường, quyện thực hiện tốt việc quản lý đất đai, thường xuyên kiểm tra giám sát và xử lý các công trình vi phạm trật tự xây dựng. Quyện đã quản lý nhà nước về tài nguyên môi trường đạt được nhiều kết quả tích cực, thực hiện tốt công tác cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho nhân dân, triển khai các giải pháp tập trung thực hiện chương trình giảm ô nhiễm môi trường trên địa bàn quyện, thực hiện nếp sống văn minh đô thị, giữ gìn vệ sinh môi trường nông thôn, kiên quyết xử lý các cơ sở sản xuất, hộ gia đình gây ô nhiễm môi trường trong khu dân cư. Về thu ngân sách nhà nước trên địa bàn quyện trong năm qua, đồng chí Nguyễn Hữu Hoài Phú, Phó Bí thư Quyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quyện phấn khởi cho biết, chưa bao giờ củ chi thu thuế đạt trên 148% so với nghị quyết. Chi ngân sách thực hiện đúng chế độ định mức, thực hành tiết kiệm chống lãng phí, thực hiện tốt công khai, minh bạch, quyết toán ngân sách theo quy định. Trên lĩnh vực văn hóa xã hội, sự kiện nổi bật trong năm 2016 đó là chăm lo gia đình chính sách theo quyết định 22 của Chính phủ. Quyện đã triển khai thực chất, đảm bảo đúng đối tượng và hiện tại gần 600 căn nhà đã được xây dựng cho những đối tượng được hưởng. Cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân tích cực tham gia chăm lo đời sống các gia đình chính sách và hộ nghèo. Xây dựng 72 nhà tình nghĩa, 59 nhà tình thương, thực hiện tốt việc trợ cấp ưu đãi khó khăn, trợ cấp thường xuyên, đột xuất cho các đối tượng chính sách và đối tượng xã hội. Tổ chức lễ phong tặng, truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng một cách trang trọng, với 1.248 mẹ được phong tặng, truy tặng và nhận chăm lo phụng dưỡng các mẹ Việt Nam anh hùng còn sống trên địa bàn quyện. Quyện chú trọng công tác đào tạo nghề cho 6.385 trên 5.000 lao động, đạt 127,7% kế hoạch. Trong đó đào tạo nghề cho lao động nông thôn theo quyết định 1956 từ đầu năm đến nay là 1.861 trên 1.300 lao động, đạt 143,15% kế hoạch. Giải quyết việc làm đạt 121,21%, giải quyết việc làm mới đạt 184,13% nghị quyết và giảm tỷ lệ tốt nghiệp đối với lao động nông thôn. Công tác giáo dục và đào tạo, hiệu suất đào tạo các cấp học đều vượt chỉ tiêu nghị quyết đề ra. Hiệu suất đào tạo bậc tiểu học đạt tỷ lệ 99,34%, bậc trung học cơ sở đạt tỷ lệ 89,26%, bậc trung học phổ thông đạt tỷ lệ 73,99%. Cơ sở vật chất trường lớp được quan tâm đầu tư, xây dựng 11 trường đạt chuẩn quốc gia về cơ sở vật chất. Ngành giáo dục quyện cũng thực hiện đổi mới chương trình, nội dung, phương pháp dạy và học, ứng dụng công nghệ thông tin trong giảng dạy, học tập, quản lý giáo dục. Công tác khám chữa bệnh được cải thiện, quan tâm đầu tư cơ sở vật chất, thiết bị y tế và đội ngũ y bác sĩ. Triển khai 13 phòng khám vệ tinh, 7 khoa vệ tinh đối với bệnh viện huyện Củ Chi, phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh cho bà con nhân dân trên địa bàn quyện và một số địa phương lân cận. Quyện cũng thực hiện tốt chính sách y tế cho các đối tượng chính sách, người có công, trẻ em dưới 6 tuổi, người nghèo. Công tác phòng chống dịch bệnh, vệ sinh an toàn thực phẩm được quan tâm, kịp thời và ngăn chặn, hạn chế xảy ra dịch bệnh, ngộ độc thực phẩm. Cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới đô thị văn minh được quan tâm triển khai thực hiện sâu rộng đến tận các ấp khu phố, tổ nhân dân, tổ dân phố. Các xã thị trấn huy động lực lượng ra quân dọn dẹp vệ sinh, chỉnh trang cảnh quan đô thị trên các tuyến đường trọng điểm, liên xã và tuyến đường kiểu mẫu. Cuộc vận động ngày được thực hiện đã tạo nên những hiệu ứng đặc biệt trong xã hội, thu hút được đông đảo nhân dân nhiệt tình tham gia. Phong trào thi đua xây dựng đời sống văn hóa, nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân cũng ngày càng đi vào chiều sâu, lan rộng, ngày càng phát huy tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái, thể hiện sâu sắc tính nhân văn, tính văn hóa. Đến nay, quyện có 172 trên 178 ấp khu phố xây dựng gốc truyền thống, có 11 phòng truyền thống tại các xã, có 16 xã đạt chuẩn xã văn hóa nông thôn mới và một thị trấn văn minh đô thị, có 163 trên 178 ấp khu phố đạt chuẩn văn hóa. Trong năm 2016, công tác cải cách hành chính đã được quyện đẩy mạnh, tích cực phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và yêu cầu của nhân dân. Quyện đã triển khai hiệu quả cơ chế một cửa liên thông, góp phần nâng cao tính công khai, minh bạch, giảm thời gian, tiết kiệm chi phí cho người dân, doanh nghiệp. Thực hiện ứng dụng công nghệ thông tin tại quyện và các xã thị trấn theo quy trình kết nối liên thông đã mang lại hiệu quả thiết thực, đáp ứng yêu cầu chỉ đạo, điều hành của quyện và phục vụ người dân, tổ chức. Ngoài việc áp dụng để trao đổi văn bản qua phần mềm quản lý hồ sơ điện tử, hộp thư điện tử, đến đây, quyện đã đưa ứng dụng mời họp qua tin nhắn SMS, hộp thư điện tử thay thư mời bằng giấy.
họp trực tuyến giữa Ủy ban nhân dân quyện, các phòng ban chuyên môn và Ủy ban nhân dân các xã thị trấn. Ủy ban nhân dân các xã thị trấn áp dụng hệ thống quản lý theo tiêu chuẩn ISO 9001 phiên bản 2008 đã cải tiến lề lối làm việc, kiểm soát được quy trình chất lượng, thời gian giải quyết hồ sơ, duy trì việc tiếp nhận hồ sơ theo cơ chế một cửa tại Ủy ban nhân dân quyện và Ủy ban nhân dân 21 xã thị trấn, nhất là trong lĩnh vực đất đai. Trong công tác quốc phòng an ninh, quyện luôn duy trì nghiêm công tác trực sẵn sàng chiến đấu ở hai cấp quyện và xã theo đúng quy định. Hoàn thành công tác cho quân nghĩa vụ quân sự năm 2016, tuyển 215 thanh niên lên đường nhập ngũ và 88 thanh niên tình nguyện phục vụ ngành công an theo chỉ tiêu thành phố giao, đạt 100% ở hai cấp quyện và xã. Trong đó tỷ lệ đảng viên nhập ngũ đạt 7%, vượt 5% so với kế hoạch giao. Để giữ vững trật tự an toàn xã hội, lực lượng công an quyện và các xã thị trấn tăng cường công tác quản lý ở những khu vực địa bàn trọng điểm phức tạp, chủ động xử lý phòng ngừa các loại tội phạm, tệ nạn xã hội. Công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn quyện đã có nhiều chuyển biến tích cực. Các cấp, các ngành, các đoàn thể và từng địa phương luôn chủ động tích cực phối hợp thực hiện các giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông. Trong năm, tai nạn giao thông xảy ra 67 vụ, không tăng không giảm so cùng kỳ, làm chết 70 người, giảm 1 người, tỷ lệ 1,41%, bị thương 23 người, giảm 14 người, tỷ lệ 37,84% so cùng kỳ. Thực hiện phong trào xây dựng nông thôn mới, đến nay 20 trên 20 xã và quyện đã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới. Thời gian qua, quyện tập trung phát triển kinh tế nông nghiệp đô thị, đầu tư các cơ sở hạ tầng về giao thông, trường học. Bên cạnh đó, quyện quan tâm xây dựng đời sống vật chất tinh thần của người dân. Hệ thống thông tin truyền thanh được đầu tư xây dựng, các văn phòng ấp được đầu tư kết hợp làm tụ điểm sinh hoạt văn hóa, thể dục thể thao, để góp phần nâng cao đời sống văn hóa của người dân nông thôn. Đến nay, quyện có 163 trên 178 ấp khu phố đạt chuẩn văn hóa, 172 trên 178 ấp khu phố xây dựng góc truyền thống, có 11 phòng truyền thống tại xã, tăng 6 phòng so với năm 2014, có 16 xã đạt chuẩn văn hóa nông thôn mới, tăng 6 xã so với năm 2014, và một thị trấn văn minh đô thị. Phong trào nông dân hiến đất làm đường có 6.286 hộ dân đóng góp vật kiến trúc, hiến trên 298.000 m2 đất để xây dựng các công trình công cộng. Quyện đã chỉ đạo tổ chức thi đua đến các ngành các cấp, tổ chức phong trào thi đua lao động giỏi, lao động sáng tạo trong công nhân viên chức lao động, gắn với phong trào thi đua phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp và phát triển nông thôn, đã tạo được sự đồng thuận cao trong công nhân viên chức lao động của quyện. Liên đoàn Lao động quyện tổ chức hướng dẫn chỉ đạo công đoàn cơ sở tham mưu lãnh đạo cơ quan, đơn vị địa phương phát động phong trào thi đua gắn với tập trung vào việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh. Năm 2016, quyện có 112 sáng kiến đăng ký, trong đó có sáng kiến hoàn thành được ứng dụng vào sản xuất kinh doanh và thực hiện nhiệm vụ chuyên môn, làm lợi và tiết kiệm. Liên đoàn Lao động quyện đã biểu dương tôn vinh 55 tập thể và 21 cá nhân tiêu biểu xuất sắc trong phong trào lao động giỏi, lao động sáng tạo và hoạt động công đoàn. Cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021 là sự kiện chính trị lớn và được tổ chức thành công, với tỷ lệ cử tri đi bầu đạt 99,97%. Củ Chi là địa phương dẫn đầu các quận huyện trong công tác bầu cử. Đây là đợt bầu cử lần đầu được tổ chức bầu 4 cấp sau 5 năm thí điểm không tổ chức Hội đồng Nhân dân quận, huyện, phường. Để cuộc bầu cử thành công, quyện thực hiện công tác chuẩn bị theo đúng trình tự, khẩn trương, nghiêm túc, trách nhiệm, đảm bảo đúng pháp luật, tạo không khí phấn khởi, dân chủ, thực sự là ngày hội của toàn dân. Quyện ban hành nhiều văn bản chỉ đạo, hướng dẫn về công tác bầu cử. Công tác tuyên truyền được chú trọng bằng nhiều hình thức, tạo không khí phấn khởi cho người dân hướng đến ngày hội toàn dân. Các buổi tiếp xúc giữa ứng cử viên và cử tri diễn ra sôi nổi, đáp ứng nguyện vọng của cử tri. Bầu cử lần này, cử tri Củ Chi đã sáng suốt bầu 40 đại biểu Hội đồng Nhân dân quyện, 651 đại biểu Hội đồng Nhân dân xã thị trấn. Đại biểu đắc cử có số phiếu tín nhiệm khá cao, thể hiện sự tin tưởng, gửi gắm tâm tư, nguyện vọng của cử tri quyện nhà đối với các đại biểu Quốc hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021. Kết quả khen thưởng năm 2016: khen thưởng cấp nhà nước, quân chương lao động các hạng 1 cá nhân, bằng khen của Thủ tướng Chính phủ 9 cá nhân, cờ thi đua chính phủ 1 tập thể, khen thưởng cấp thành phố, bằng khen thành phố 15 tập thể và 69 cá nhân, cờ thi đua thành phố 1 tập thể, danh hiệu tập thể lao động xuất sắc 15 tập thể.
chiến sĩ thi đua 8 cá nhân. Khen thưởng cấp huyện. Đơn vị dẫn đầu thi đua 10 tập thể. Chiến sĩ thi đua cơ sở 112 cá nhân. Lao động tiên tiến 52 tập thể 634 cá nhân. Giấy khen của Ủy ban nhân dân huyện 323 tập thể và 164 cá nhân ấp khu phố. Có thể nói, với những thành tựu to lớn về kinh tế và xã hội đã đạt được trong năm qua, đã tạo nên một bức tranh với những gam màu tươi sáng cho huyện. Tuy vẫn còn những mặt hạn chế, thế nhưng cũng phải ghi nhận những cố gắng của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện cũng đã tạo nên những thế và lực mới trong giai đoạn hội nhập hiện nay. Tiếp tục phát huy truyền thống yêu nước, cách mạng, đoàn kết, năng động, sáng tạo, tranh thủ thời cơ vượt qua thách thức, đẩy mạnh toàn diện sự nghiệp đổi mới, hăng hái hưởng ứng phong trào thi đua yêu nước, phấn đấu hoàn thành mục tiêu nhiệm vụ Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 11 đã đề ra, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội thành phố lần thứ 10, nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, xứng đáng là huyện Củ Chi nông thôn mới.